Alright, mọi người, thì bữa nay mình sẽ nói đến các structures và các cấu trúc, nói chung là các cấu trúc để thể hiện cho các dạng câu hỏi khác ngoài câu hỏi WH ha. Thì ngoài câu hỏi yes no hay là câu hỏi like hay dislike gì đó mà mọi người đã trải qua. Thì bây giờ mọi người hãy nhìn đầu tiên ha. Khi mình nói đến cái cause effect thì thường là các câu hỏi dạng gọi như là why. Alright, hoặc là what are the reasons why, hoặc là what are the advantages and disadvantages of something. Thì khi đó mọi người sẽ có thể có những câu trả lời sau đây. Mọi người thấy mình có hai dòng hai cột thứ nhất là cột link hai câu, có nghĩa là câu trước của mọi người là một cái câu trả lời trực tiếp và câu sau là đưa ra lý do, hoặc là câu sau đưa ra effect. Thì mọi người có thể đưa subject verb, thêm câu trúc là this is simply, hoặc là mostly, hoặc là partly because, ok, hoặc là the reason is. Ok, rồi, hoặc mọi người có thể nói là cái as a result, consequently, this means that, alright, hoặc là this cộng verb, hoặc là if not, then, for example nha, bây giờ cái cause mình đưa ra một cái lý do là chúng ta nên trồng nhiều cây xanh chấm, điều này bởi vì nó giúp bảo vệ môi trường. Điều này nó giúp giảm đi cái pollution. We should plant more trees. Chấm. This is simply because it helps reduce the pollution. Alright, hoặc là we should plant more trees. The reason is that it helps reduce the pollution. Ok, rồi. Và đối với cái effect ha, thì khi mọi người có effect này, mọi người dùng cái cấu trúc này nè để đưa ra cái ảnh hưởng của nó sau cái hành động của mọi người. Ví dụ rất nhiều trẻ em ngày nay ha đang cố gắng học ngoại ngữ, kết quả là tương lai thì mọi người đều trở thành những người bilingual, ví dụ vậy ha. So every child today is learning how to speak another language. As a result, in the future, everybody will become bilingual. Alright? So, hoặc cấu trúc này mình có thể là cũng là câu vừa rồi ha, mình nói là this leads to the fact that in the future many children will become bilingual. Right. If not then, thì cái cấu trúc if not then là nghĩa là nếu không có sự việc xảy ra trước này, thì bây giờ ngược lại, có nghĩa là nếu mà không thì tương lai thì mọi người không thể giao tiếp với nhau, ví dụ vậy ha. If not then, nobody in the world can understand each other. Ví dụ vậy thì là then. Cái này hơi ngược lại với hai cấu trúc phía trên. Rồi, còn nếu trong một câu thì các bạn dùng cho mình các cấu trúc rất cơ bản, ví dụ như là since, because, as for, because of, due to, thanks to, và nhớ là sau because of, due to, thanks to mình sẽ cộng với là noun hoặc verb in. Alright. Đối với là effect thì we can say so, hoặc là and therefore, hoặc mọi người có thể xài cho mình cái cấu trúc là càng for example like càng học nhiều ngôn ngữ chúng ta càng thông minh. The more languages we learn, okay, the more languages we learn, the more intelligent we are. Alright. So cấu trúc and then trong cùng một câu, hay you can say trẻ em đến trường bằng xe buýt, và do đó thì trẻ em góp phần vào cái việc giảm thiểu ô nhiễm môi trường đi. Children take a bus to school and then they contribute to the protection of the environment. That's it. Ok. Rồi còn đối với lại cái contrast thì mọi người có thể xài cho mình cấu trúc là that being said, và nhớ cho một điều là SAID này phát âm là said, âm e nha mọi người, chữ e đó, chữ e hột me đó. Ok, cây me đó. That's it. Well, vậy thì cái từ mà từ gốc là SAY thì mọi người phát âm là say, nhưng mà một khi chỉ cần thêm S chia ngôi thứ ba số x, hoặc là mọi chia quá khứ thì đều biến âm thành âm e hết. Thì nếu mà thêm S sẽ phát âm là says, và nếu mà thêm biến thành quá khứ thì sẽ là said. That being said, tuy nói là vậy nhưng mà, alright. So, hoặc là however, in contrast, nevertheless. For example, so she says she loved me. That being said, she has never contacted me since then. Right. Cô ta nói cô ta yêu tôi. Tuy nó là vậy mà cô ta vẫn chưa có liên lạc với tôi cho tới bây giờ. Ok. So, hoặc là có thể dùng cấu trúc khi mà trong một câu thì mọi thể xài cấu trúc vế 1 với 2 có thể nối được bằng với and yet, even during, even when, thậm chí khi mà. So, for example, I can speak English anytime, even during the very hard time of my life. Hoặc là I can speak English anytime, even when I have just got up. Thậm chí là ngay tôi vừa mới thức dậy luôn. Alright, hoặc subject verb.
Without cậu nào verb in nha. So for example, like you can say, okay, I'm really into playing sports. Rồi, đó là một câu. Bây giờ mình sẽ đưa cái câu mà mình đã có without nè. I can play sports anywhere without being concerned about the weather. Alright. Okay, hoặc là but, hoặc là even though, although, though, while, or whereas. Các cấu trúc này mọi người đều biết rồi ha. So, còn cấu trúc về change, khi hỏi câu hỏi nào mà mọi người sẽ có sự change ha. Ví dụ mọi người nói là, so what is difference between A and B, or you can say how has cái gì đó changed, hoặc là kiểu như là so is there a difference between cái gì đó in the past and now, thì đó là cái sự thay đổi. Mọi người có thể xài cái cấu trúc về past là in the past, back then, in hindsight, looking back at it now, for as long as I can remember, when I was young, cộng thời gian, thêm chữ ago, 10 years ago. Còn nếu mà present, as for now, currently, for the time being, I have started since, like, for example, tôi đi bơi được 10 năm ha. I've started since I was 20 years old. Okay. Hoặc là giữa hai câu thì mình nói là trong một câu thì mình nói là tôi đã từng, nhưng giờ thì không. Alright. So tôi đã từng thức dậy sớm nhưng bây giờ thì thức dậy hơi trễ xíu. I used to wake up very early in the morning, but now I just don't. Alright. So hoặc là bây giờ tôi thức dậy sớm nhưng mà tương lai chắc là tôi sẽ dậy trễ hơn xíu. Right now I'm waking up very early in the morning, but I won't in the future. That's it. Hoặc đối future thì mới thể xài cấu trúc là in the near future, let's say in about 10 years from now, ví dụ vậy ha. Hoặc là once, một khi cái gì đó thì tôi sẽ, for example, một khi tôi giàu thì tôi sẽ mua nhà. Once I'm rich, I will buy a house in the future. Right? Hoặc comparison, giữa hai câu mà có thể dùng cấu trúc so sánh là compare to, similarly, in contrast. When it comes to cộng với một now, câu này ví dụ chút xíu, hành hơi khó xíu. You can say, okay, câu đầu tiên ha, you can say, my friend is really, really into cars. When it comes to me, however, I'm not really into cars. I prefer trucks, for example. Okay. Hoặc đối trong một câu có thể xài cấu trúc là so is. Alright. Cái so is này á mọi người, well, nó có nghĩa là kiểu giống á. Tuy nhiên là cái mọi người nhớ là cái is này có thể thay thế một chút xíu nếu như mà mọi người có thể là xài cái trợ động từ khác nha. For example, cô ta xinh đẹp, anh ấy cũng vậy. She's beautiful. So is he. Đó là mọi người sẽ sánh bằng. Ok. Còn trong trường hợp này mọi người thấy subject verb so is, thì ý muốn nói đây là một subject verb á, thì cái so is đây có mang nghĩa là cũng vậy luôn á. So for example, you can say my friends really like eating chicken. So is I'm really into it too. Alright. Hoặc là cấu trúc while, trong khi, để so sánh đối lập. Okay. Right. Well, you can say compared to subject, sorry, compared to now a subject verb. Ví dụ nha, compared to my father, vậy. I prefer going fishing alone. Right. Hoặc là unlike my father, I prefer going fishing alone. As opposed to my father, far more now một than now hai cộng verb. Cái cấu trúc này sẽ sử dụng trong một cái trường hợp là khi now một và now hai cùng là một cái cùng là một cái hành động, là một cái verb nào đó. Ví dụ mình nói là nam hút thuốc nhiều hơn nữ nha. You can say far more men than women smoke, for example. Right. Rồi và cuối cùng là feeling opinion. Mọi người có thể mở đầu bằng những cái cụm từ là the way I see it is, the way that I see it is. Nếu như mọi người hình nối qua được thì tốt ha. As for me, from my perspective, from what I can tell, personally speaking to me. Sau đó đưa ra cái feeling opinion của mọi người. Còn nếu đối với là feeling opinion của người khác á, ý là cái quan điểm của người khác, thì có thể dùng là from what I know, if I remember correctly, if I'm not mistaken, as far as I'm concerned, as far as I know, right? For example, dành cho những câu hỏi như là what do you think about. Alright. Right. Vậy thì
Chúng ta sẽ có một số cái verb patterns để chúng ta có thể sử dụng cho những cái trường hợp mà khi chúng ta muốn nói một cái vấn đề là có lợi, có hại, có whatever, thì cái verb patterns chúng ta sẽ có những cái verb pattern như vậy. Ok. Thứ nhất đó là allow somebody to do something, help someone, assist, encourage, enable. Tất cả cái này để dùng cho cái positive, negative hoặc là advantages and disadvantages. Ok. Ví dụ như câu hỏi là bạn có bạn thường làm gì trong thời gian rảnh ha? What do you usually do in your free time? Thì mình dùng cái cấu trúc mà mình nói là kiểu what tôi rất là thích I'm into playing football simply because hoặc là the reason for this is that lý do cho nó là nó cho phép tôi, you can say it allows me to cộng với lại cái gì, cộng với cái collocation phía sau của mọi người ha. For example, it allows me to enhance my immune system, for example. Okay. Hoặc là prevent someone from verb in, for example, it prevents me from getting sick. Alright. Rồi, còn bên đây mọi người thấy có những cái từ như là protect someone from something, save someone from something, benefit from, alright. Thì tất cả các câu trúc này khá là đơn giản với mọi người rồi. Ok. Well, actually những cái cụm từ này ha thì mọi người chú ý là có một cái lỗi hơi bé bé chút xíu, đây là deteriorate, thì mình thường không có thêm something, just deteriorate thôi, là tự bản thân nó trở nên tệ hơn. Ok. Rồi đối với feeling opinion thì mình sẽ có những cái structure như là find something cộng adjective, find it cộng adjective. Đây là cái cấu trúc là tôi thấy nó như thế nào, mọi người tuyệt đối không dùng từ feel với mình nha, không là I feel it này kia, không có, I find it, tôi thấy nó. For example, tôi thấy cái game này khá thú vị, I find this game quite interesting for me. Ok. Hoặc là I find it interesting for me to play. Alright. Rồi hoặc là consider something as something, like cái cấu trúc này có nghĩa là mình xem cái thứ gì đó như là một thứ gì đó. Ví dụ tôi xem cái ngày cuối tuần như là một khoảng thời gian tuyệt nhất trong cuộc sống của tôi. I consider weekends my happiest days in my life. Is it? Ok. Hoặc là see something cũng tương tự với consider. Hoặc là can't imagine là tôi không thể tưởng tượng là mình làm cái gì đó. I can't imagine working on weekends. Is it? Okay. Hoặc là make something out to be, well, you can say that it makes me out to be an idiot, for example. Okay. Right. Rồi, cause effect. Mọi người có cấu trúc lead to, result in, cause, result from, stem from. Những cái chữ something là mọi người nhớ cho mình đó là có thể là noun hoặc là verb in ha. Okay. Còn với request, you can say make someone to, force someone to, ask someone to, demand someone to. Thì những cái trường hợp này là mình yêu cầu ai đó làm một điều gì đó. For example, một câu hỏi như là kiểu okay, so what subject do you like to learn at school? Mình nói là well, I'm fond of mathematics. Bởi vì nó bắt tôi phải vận dụng não rất là nhiều. Simply because it forces me to use my brain a lot, for example. Okay. Right. Hoặc là preference thì có các cấu trúc này mình đã học rồi ha. Give and receive, cho tôi một điều gì đó, tôi nhận được điều đó. Cung cấp cho ai điều gì đó. Ok. Trang bị ai điều gì đó, offer ai điều gì đó, receive cái gì đó từ ai đó. Ok. Hope, desire, we have wish, hope, want, need, look forward to, working. Thì đây là những cái hope và desire, thường là các câu hỏi về future. Alright. Còn về cái khả năng của bạn thì kiểu như là khi mình muốn nói về cái việc là thay vì là I can, you say I can swim quite well. You say I'm good at swimming. I'm proficient at swimming. I excel at swimming. I'm skilled at swimming. Alright. Còn không thì tệ thì mình có từ là bad at or not able to do something. Rồi, tương lai thì có thể dùng cấu trúc likely to cộng verb hoặc là to be like, unlikely to. Ví dụ ngày mai có vẻ có mưa. Tomorrow it is likely to be rainy, for example. Hoặc là it's unlikely to be rainy at all. Right. Past, future. Again, past and future mọi người có cấu trúc là remind somebody of something. Đây là một trong những cái verb patterns. Mọi người nhớ nha, tất cả những cái này là cái verb patterns, có nghĩa là những cái động từ mà liên quan tới các mục như là past, future, description, rồi request này kia, để lúc mà mỗi lần mọi người gặp các topic đó thì mọi người có thể bật ra được cái verb patterns để mọi người nói. Remind someone of something, nhắc ai nhớ về điều gì đó.
Ví dụ như là well, what is very important to you? Thì mình nói là kiểu cái laptop này nó rất là quan trọng với tôi, bởi vì mỗi lần mình nhìn thấy nó thì nó nhắc tôi nhớ lại cái thời mà tôi khó khăn nhất. To me, this laptop is super important simply because it reminds me of the hardest time of my life. Ok, hoặc tôi đã từng vậy đó là I used to. Mọi người nhớ cái này không phải là structure như là cái phần trước. Phần trước là structure để dẫn vào trong câu hỏi thôi, để link tất cả các câu lại với nhau, liên quan tới topic đó. Nhưng sau khi link thì sao, phải có cái verb để mọi người ứng dụng, mọi người trả lời. Ok, right. Rồi, description, miêu tả nè. Miêu tả thì thường là những cái cấu trúc này mọi người hay đưa ra để có thể đưa ra ví dụ thay vì dùng such as. Và cái từ như là kiểu like, alright, thì có thể là involve, include, consist of. For example, so how many festivals are there in your country? Nước mình có bao nhiêu festivals? You can say, well, there are so many kinds of festivals in my countries. In my country, which involve, which includes, which consist of. Okay, hoặc là involving, including, consisting of. Còn đối với cái việc mà requirement, necessity á, thì mình có là it takes time, money and effort. Có nghĩa là thứ gì đó rất quan trọng với mình thì mình sẽ dùng cái verb pattern này, hoặc là play a big part in, hoặc là play a very important part in, important role in, right? Và những cái thứ còn lại gọi là nằm bên ngoài hình thức thôi, kiểu như là không liên quan đến mấy cái phía trên, thì mọi người có thể là tham khảo cái này thôi. Còn những cái còn lại trên đây là mỗi lần mọi người trả lời câu nào mọi người nhớ được bao nhiêu giúp mình có thể là sử dụng những cấu trúc này giúp mình, chứ không phải suốt ngày cứ it makes me, it helps me, it allows me, that's it hết. Tại vì các câu hỏi của mình rất là đa dạng, mọi người nhớ được bao nhiêu thì nhớ, không nhất thiết phải nhớ hết nha mọi người. That's it.